Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đã chế tạo một chiếc giường đặc biệt, có thể giấu tôi trong ngăn bí mật mà không bị phát hiện. Mỗi khi đêm đến, người phụ nữ tôi yêu sẽ nằm trên người tôi. Tôi là một thợ làm đồ nội thất, chiếc giường mới đã hoàn thành. Tôi bật công tắc ở cuối giường, mở tấm ván. Bên trong giường tôi đã chất đầy thức ăn. Leo vào trong giường và đóng công tắc lại. Tôi biến mất khỏi thế gian. Chẳng mấy chốc, mọi thứ đã trở nên ồn ào. Tôi nghe thấy những người của công ty chuyển nhà than phiền. Sao chiếc giường này lại nặng vậy? Việc trốn ở đây thực sự không dễ chịu chút nào. Nhưng tôi lại cam tâm tình nguyện. Bởi vì tối nay tôi sẽ gặp Hân Hân, cô gái mà tôi đã thầm yêu suốt 7 năm. Đêm đến, Hân Hân kết thúc một ngày làm việc, mệt mỏi bước lên giường. Ngay khi chạm vào cô ấy, tôi đã cảm nhận được cảm giác tuyệt vời nhất trên đời. Dù chỉ qua một lớp vải, tôi vẫn có thể cảm nhận được làn da mềm mại và mịn màng của cô ấy. Cặp chân mảnh mai và dài hiện giờ đang chạm vào chân tôi. Cảm giác gần như không có trọng lượng. Trong suốt 7 năm qua, tôi chưa bao giờ được gần gũi với thần tượng của mình như thế này. Cảm giác như tôi đang ôm cô ấy như vợ của tôi vậy. Khoảnh khắc này, tôi cảm thấy cuộc đời mình đã trọn vẹn. Những ngày sau đó, tôi vẫn ẩn náu trong bóng tối. Đêm là lúc tôi được ở bên cô ấy. Khi trời sáng và cô ấy đi làm, tôi mới bỏ ra khỏi giường để vận động. Đổ bỏ nước tiểu đã tích tụ trong túi cao su. Tôi sẽ dùng sữa tắm của cô ấy để tắm rửa. Sau đó ăn uống no say, rồi nhét thêm thức ăn vào giường. Tôi nghĩ mình sẽ không bao giờ ra ngoài nữa. Nếu có thể, tôi muốn sống thế này suốt đời với cô ấy. Nhưng một điều bất ngờ xảy ra giữa tôi và cô ấy. Có một vị khách không mời mà đến. Tối hôm đó, một người đàn ông nằm lên giường của cô ấy. Chiếc giường này khá mềm đấy. Người đàn ông thậm chí còn bật lên 2 lần trên người tôi. Hân Hân sau đó lao vào anh ta. Dù sao thì cũng chuẩn bị kết hôn, chiếc giường mới không thể qua loa. Cuối cùng, họ cuồng nhiệt lăn lộn trên người tôi. Lòng tôi lập tức vỡ nát. Hóa ra Hân Hân đã đính hôn. Ngày mai cô ấy sẽ kết hôn. Tin này như sét đánh ngang tai đối với tôi. Thật đáng ghét, đáng chớt. Cùng lúc đó, một ý nghĩ độc ác nảy sinh trong đầu tôi. Tôi sẽ giết người đàn ông này, chiếm đoạt Hân Hân một mình. Giết người thật sự không khó. Khó là người đàn ông này thường xuyên xuất hiện cùng Hân Hân. Khó ra tay, nếu anh ta một mình xuất hiện trong nhà vào ban ngày thì dễ dàng hơn, và cơ hội này tôi phải đợi. Trong một thời gian sau đó, thời gian tôi ở bên Hân Hân rất ít. Người đàn ông tên Nhân Tuấn đến ngày càng thường xuyên. Họ thoải mái đổ mồ hôi trên người tôi, mà không hề biết rằng trong đệm có một người đang cảm nhận nhiệt huyết của họ. Nhưng tôi vẫn không thể đợi được cơ hội. Tôi biết đã đến lúc phải dùng một chút mưu kế. Ngày hôm đó, tôi ra khỏi giường để vận động cơ thể. Tôi tháo ống gaxi, thổi vào thiết bị cảnh báo gaxi một loạt. Quả nhiên, báo động vang lên. Hàng xóm không lâu sau bắt đầu gõ cửa, sau đó gọi điện cho Hân Hân. Tôi ẩn mình trong tủ quần áo, lặng lẽ chờ đợi người phụ nữ đến. Thực ra chiều này rất nguy hiểm, bởi vì tôi không biết người tôi sẽ đợi là ai. Nhưng tôi biết công việc của Hân Hân không thể bỏ qua. Vì vậy rất có thể Nhân Tuấn sẽ đến. Cửa mở. Là một người đàn ông trẻ, thật may mắn. Cơn giận trong lòng tôi bùng lên ngay lập tức. Tôi liền lấy một chiếc mắc áo, vặn nó thành dây và theo anh ta vào bếp. Khi anh ta đang kiểm tra bếp, tôi vội vã từ phía sau siết chặt cổ anh ta. Chốt đi, Hân Hân là của tôi. Tôi hét lên với anh ta. Không biết qua bao lâu, cuối cùng anh ta không còn vùng vẫy nữa. Tôi khuỵu xuống đất, run rẩy không ngừng. Tôi đã mất hết sức lực. Tôi đã giết một người, vì người phụ nữ tôi yêu nhất. Tôi cố gắng tái hiện hiện trường, sau đó nhét thi thể của anh ta vào trong giường, chờ đợi thời gian rảnh vào ngày mai để thiêu xác. Nhưng như vậy, tôi sẽ phải nằm lên xác của anh ta, rồi nhét vào khe đệm, nằm trên xác người để qua đêm. Tôi cảm thấy thật buồn nôn và khó chịu. Nhưng khi nghĩ đến Hân Hân sẽ nằm lên người tôi cảm thấy mọi thứ không còn là vấn đề nữa.
Tôi đến, Hân Hân về nhà, cô ấy không phát hiện ra điều gì bất thường. Cuối cùng khi Hân Hân lại gần tôi, bây giờ cơ thể tôi đầy cảm xúc, nước mắt rơi. Mọi thứ đã trở lại bình thường. Tôi nghĩ, chỉ cần giải quyết thi thể của Nhân Tuấn vào ngày mai, tôi sẽ lại chiếm hữu Hân Hân một mình. Nhưng một sự cố bất ngờ đã xảy ra vào ngày hôm sau. Tôi không thể mở công tắc ở cuối giường, và Hân Hân cũng không đi làm. Tôi bị mắc kẹt trong giường cùng với một xác chết. Thực ra tôi đã dự đoán tình huống này, thức ăn và nước trong phòng có thể giúp tôi sống qua 3 ngày. Chỉ cần tôi đợi đến khi Hân Hân rời khỏi phòng, tôi sẽ phá công tắc bằng vũ lực, sau đó sửa lại. Nhưng tình hình hiện tại là xác của Nhân Tuấn sau một đêm đã bắt đầu phồng lên. Tôi cần xử lý xác chết ngay, nhưng tôi không thể ra ngoài bây giờ vì sợ gặp phải Hân Hân. Tôi chỉ có thể đợi. Ngày hôm sau, Hân Hân vẫn không rời đi. Xác của Nhân Tuấn bắt đầu nổi lên những vết mụn thối. Đến ngày thứ 3, tôi đã cảm thấy tuyệt vọng. Xác của Nhân Tuấn bắt đầu phân hủy. Mùi hôi thối làm tôi không thể thở nổi. Côn trùng bò khắp cơ thể tôi. Hân Hân không còn ngủ trên chiếc giường này nữa. Có lẽ mùi thối cũng làm cô ấy cảm thấy nghi ngờ, nhưng cô ấy vẫn không rời đi. Tôi biết tôi không thể cứ tiếp tục như vậy. Chuẩn bị phá công tắc bằng vũ lực. Nhưng ngay lúc đó, tôi nghe thấy giọng của Nhân Tuấn. Hôi quá, thật là mùi gì vậy? Tôi mở mắt, suýt nữa thì hồn bay phách lạc. Nhân Tuấn còn sống, vậy tôi đã rớt ai? Tôi ngay lập tức sắp xếp lại những suy nghĩ. Vì tôi ẩn mình trong giường, nên chưa bao giờ nhìn thấy Nhân Tuấn thật sự như thế nào. Tôi muốn nhớ lại giọng nói của người mà tôi đã rớt, nhưng tôi không thể nhớ nổi. Anh ta từ đầu đến cuối không nói một lời. Tôi đã rớt nhầm người rồi. Hân Hân lúc này nói, em cũng không biết. Có thể là do ván giường bị ẩm. Tôi nghe thấy họ trong phòng bên cạnh ân ái, nhưng trong lòng tôi không còn sự căm thù nào, chỉ cảm thấy hoảng sợ. Nhưng tôi không dám ra ngoài. Dù sao thì một đối hai vẫn hơi nguy hiểm. Cuối cùng tôi đợi đến khi Nhân Tuấn rời đi. Tôi lập tức dùng toàn bộ sức lực để đạp vào ván giường. Nhưng dù đạp bao nhiêu lần, tôi vẫn không thể mở được. Và đúng lúc đó, một con reo dài cắt xuyên qua đệm. Gương mặt Nhân Tuấn xuất hiện trước mắt tôi. Anh ta cười và nói, đợi lâu như vậy mà cũng không mở được à? Nhân Tuấn lại tỏ ra rất vui. Anh ta không hề ngừng cười. Giữ vững được lâu như vậy đấy. Tên đàn ông đáng ghê tởm đó đã chế tạo một chiếc giường đặc biệt, có thể giấu vào trong ngăn không bị phát hiện. Mỗi khi đêm xuống, anh ta sẽ nằm dưới cơ thể tôi mỗi đêm. Tôi là Hân Hân, là một cô giáo mầm non. Tôi đã để ý một người. Người này là phụ huynh của một học sinh. Anh ta đẹp trai, giàu có cách nói chuyện lịch thiệp, quả thật là một thiên tài trong mắt tôi. Thật tiếc, tôi đã kết hôn với bạn trai Nhân Tuấn. Chúng tôi gần đây còn đang chuẩn bị đám cưới. Nhân Tuấn đương nhiên cũng không tệ. Dù sao anh ấy là người tái định cư, có 3 căn nhà. Nhưng so với người này thì vẫn là một trời một vực. Người này tên là Kim Hạo, là giám đốc của một công ty. Ngày hôm đó khi anh ta bước ra từ chiếc mê Bắc, ánh mắt tôi không thể rời đi. Nếu có thể trở thành người phụ nữ của một người đàn ông như vậy thì sẽ tuyệt vời biết bao. Trong một khoảng thời gian sau đó, tôi thường xuyên liên lạc với Kim Hạo dưới danh nghĩa của đứa trẻ, không còn liên lạc với mẹ của đứa trẻ nữa. Như vậy tôi có thể làm sâu sắc hơn ấn tượng của Kim Hạo về tôi. Tôi chỉ cần đóng vai một cô giáo nhiệt tình, có trách nhiệm, thích trẻ con và dịu dàng. Đối với tôi điều này thực sự không khó. Dù sao thì công việc của tôi chính là này. Giả vờ thích trẻ con đối với tôi thật quá dễ dàng. Rất nhanh chóng tôi và Kim Hạo đã dần dần quen thuộc với nhau. Trong thời gian đó, anh ấy còn đặc biệt mời tôi đi ăn vài lần. Đạt được kết quả như vậy, tất nhiên không thể thiếu công lao của tôi. Chỉ sau một thời gian ngắn, tôi đã thành công bắt đầu mối quan hệ bí mật với Kim Hạo. Tôi đi mua sắm với anh ấy, xem phim và lên giường cùng anh ấy. Mối quan hệ ngày càng thân thiết. Cuối cùng có một ngày, anh ấy nói với tôi rằng anh ấy đã ly hôn và muốn kết hôn với tôi. Mọi thứ quá hoàn hảo. Tuy nhiên, trước khi tôi kết hôn với Kim Hạo, vẫn có một vấn đề cần giải quyết. Đó là bạn trai hiện tại của tôi, Nhân Tuấn. Thực ra, Nhân Tuấn đối xử với tôi rất tốt. Trong suốt những năm qua, anh ấy đã giúp đỡ tôi vì tương lai tốt đẹp hơn của tôi, anh ấy phải hy sinh một chút. Tôi hiểu rõ rằng anh ấy là một người rất ích kỷ và cũng hơi tàn nhẫn. Nếu tôi ly hôn với anh ấy vào đúng trước đám cưới, anh ấy chắc chắn sẽ không để yên cho tôi. Ban đầu tôi định tạm thời tránh chuyện này. Không ngờ Kim Hạo lại trở nên gấp gáp.
Càng lúc Kim Hạo càng thúc giục tôi cũng bắt đầu nghĩ ra đủ mọi cách để giải quyết. Đôi khi, tôi trong đầu nghĩ đến những ý nghĩ đen tối và kinh khủng. Nếu Nhân Tuấn chết đi thì thật tốt biết bao. Như vậy, không chỉ tôi sẽ có chỗ trống cho Kim Hạo, mà tôi còn nhận được 3 căn hộ. Cho đến một ngày, tôi nhìn thấy một cuốn tiểu thuyết mang tên Những chiếc ghế của con người. Cuối cùng tôi đã xác định được ý nghĩ trong đầu mình. Nếu không phải là không còn cách nào khác, tôi chắc chắn sẽ không đến gặp Quách Giang, tên đàn ông kinh tởm này. Khi tôi nhìn thấy cơ thể xấu xí của anh ta, lúc anh ta làm việc ở xưởng đồ nội thất, tôi cảm thấy rất ghê tởm trong lòng. Khi còn đi học, anh ta ngồi bàn sau tôi. Hầu như mỗi ngày, anh ta sẽ nghiêng người về phía trước, ngửi mùi trên cơ thể tôi. Tôi cũng đã nhận được không ít những mẩu giấy anh ta viết. Chắc hẳn là nói về việc anh ta thích tôi thế nào. Vì vậy tôi hiểu, kế hoạch này sẽ có khả năng thành công rất cao với anh ta. Quả nhiên, khi anh ta thấy tôi chủ động đến tìm anh ta gần như không thể nói được gì. Tôi nói muốn đặt một chiếc giường. Tôi mỉm cười dịu dàng với anh ta. Nào, bạn ngồi trước đi. Tôi sẽ rót cho bạn một tách trà. Quách Giang xúc động đến mức tôi đã giải thích cho anh ấy về chiếc giường tôi muốn như thế nào. Tất nhiên, trong quá trình đó tôi phải thể hiện rằng tôi hiện đang sống một mình. Cuộc sống rất khó khăn, cần có sự an ủi để anh ta cảm thấy có cơ hội. Lần gặp thứ hai, tôi mang theo cuốn tiểu thuyết Những chiếc ghế của con người. Cuốn sách này kể về khả năng giấu người trong chiếc ghế. Tôi cần phải cho thằng ngốc này một chút gợi ý. Anh ta chú ý đến mọi thứ của tôi, dĩ nhiên sẽ chú ý đến cuốn sách tôi đang đọc. Chỉ cần nhìn thấy tên sách, anh ta sẽ đi tìm hiểu sau. Quả thật khi anh ta tốn công sức để mua đệm cao su, tôi biết kế hoạch đã thành công. Không lâu sau, giường được chuyển đến nhà tôi. Thật ghê tởm. Khi tôi nằm trên giường, cứ nghĩ đến việc mình nằm trên người Quách Giang, tôi cảm thấy buồn nôn và muốn ói. Nhưng để kết hôn với Kim Hạo, mọi thứ đều xứng đáng. Thực ra suốt thời gian đó tôi không hề ngủ được. Rất nhanh, tôi bắt đầu quan hệ với Nhân Tuấn trên chiếc giường đó. Điều này chắc chắn đã làm tổn thương trái tim nhạy cảm và yếu đuối của Quách Giang. Đây chính là kế hoạch của tôi. Lợi dụng Quách Giang giết Nhân Tuấn, sau đó gọi cảnh sát, chờ đợi thằng ngốc Quách Giang. Khi ngày hôm đó hàng xóm gọi điện nói, cảnh báo khí gaxi nhà tôi vang lên. Tôi biết Quách Giang không thể chịu được nữa. Tôi vội vàng gọi cho Nhân Tuấn, để anh ấy quay lại kiểm tra. Đó là ngày tôi vui nhất. Ngày hôm đó dường như những đứa trẻ cũng trở nên dễ thương. Bầu trời cũng không còn u ám nữa. Tôi hưng phấn trở về nhà và nằm trên chiếc giường lớn. Lúc này chiếc giường không còn ghê tởm nữa. Ngược lại, nó cảm thấy rất mềm mại, rất thoải mái. Tôi biết Quách Giang đã giết Nhân Tuấn. Có lẽ xác chết đang bị đè dưới cơ thể anh ta. Bây giờ chỉ cần tôi báo cảnh sát, Quách Giang, tên bệnh hoạn giết người này, sẽ không thể thoát được. Nhưng tôi không muốn để Quách Giang ra ngoài quá sớm. Vì vậy tôi đã khóa chiếc giường lại, để anh ta và xác chết cùng sống trong đó. Thật sự sướng quá đi. Tôi cảm thấy chưa bao giờ vui như thế trong đời. Nhưng rất nhanh tôi nhận thấy có điều gì đó không ổn. Nhân Tuấn hóa ra vẫn còn sống. Khi tôi nhìn thấy anh ta đang cười tươi đứng trước mặt tôi suýt ngất đi. Chuyện gì vậy? Phải làm sao bây giờ? Một khoảnh khắc, vô số suy nghĩ lóe lên trong đầu tôi. Thật là hôi quá, mùi gì vậy? Anh ta hỏi tôi cũng không biết. Có lẽ là do tấm ván giường thôi, tôi vô thức trả lời. Nhưng ngay lúc đó, lưỡi dao lạnh lẽo đã đâm vào ngực tôi. Máu nóng trào ra xối xả. Tôi nhìn thấy Nhân vẫn còn đang cười. Nỗi sợ hãi và sự bối rối tràn ngập trong tôi. Tôi yếu ớt cố gắng nắm lấy anh ta. Nhưng làm sao tôi có thể nắm bắt được? Chưa kịp hỏi tại sao, 3 chữ ấy. Anh ta khẽ nói, Kim Hạo, cái thằng ngốc đó chắc gần đây không còn liên lạc với em. Tôi nhìn anh ta, đầy thắc mắc. Đột nhiên, trong đầu tôi lại lóe lên một suy nghĩ. Lúc ngoại tình, mọi chuyện đều rất cẩn thận. Anh ta sao lại phát hiện ra chuyện này? Có thể giấu trong nhà mà không bị phát hiện. Mỗi khi đêm đến, anh ta sẽ nằm dưới thân thể của người tình tôi. Tôi tên là Kim Hạo, là chủ của một công ty nhỏ. Nhưng tôi đã phá sản. Tôi chỉ có thể cùng vợ con thuê nhà ở. Người phụ nữ đáng thương này đã cùng tôi xây dựng lại từ đầu. Cô ấy vất vả lắm. Giờ cuối cùng chúng tôi cũng có thể tận hưởng những ngày tốt đẹp. Nhưng lại bị tôi súng dốc. Thành thật mà nói, tôi cảm thấy rất hổ thẹn. Để trả nợ, tôi thuê một chiếc Maybach, mặc một bộ vest mượn được để tham gia các buổi tiệc. Một ngày nọ, tôi lái chiếc Maybach thuê.
để gặp lại bạn bè làm ăn trước đây, chỉ là để duy trì hình ảnh thôi. Kết thúc xong, tôi tiện thể đến đón con ở trường mẫu giáo. Cô giáo gặp tôi và hỏi: vợ của cậu sao không đến? Chà, tôi đã gặp những phụ nữ kiểu này rất nhiều rồi. Tôi có thể nghe ra chút ý tứ từ câu hỏi đó. Phụ nữ trẻ đẹp thì rất nhiều, nhưng ai có thể thay thế được vợ tôi? Tôi vốn không định trả lời, nhưng ngay lập tức tôi chợt nhận ra. Chắc hẳn là Hân Hân. Cô ta không ít lần khoe khoang với mấy đứa trẻ, còn có vài căn nhà. Trong đầu tôi bỗng dưng lóe lên suy nghĩ. Cuối cùng tôi mỉm cười và nói, vợ tôi đang bận. Tôi thực sự là một kẻ vô lương tâm, vì mấy căn nhà mà phản bội cả linh hồn mình. Đêm đến, tôi nhìn lên trần nhà, không sao ngủ được. Vợ con tôi thở đều, nhưng tôi cảm thấy như ngạt thở. Tôi đứng dậy ra ngoài, đốt một điếu thuốc, mở điện thoại. Quả nhiên, Hân Hân đã gửi cho tôi rất nhiều tin nhắn. Dù có vẻ như tất cả đều liên quan đến con cái, nhưng ẩn chứa trong đó là mùi vị trà xanh đậm. Cô ta vô tình hay cố ý nói tôi, vợ tôi không quan tâm đến con, thậm chí còn buộc tóc không được gọn, quần áo cũng bẩn thỉu. Thật nực cười, vợ tôi chăm sóc tỉ mỉ. Nếu không có cô ấy, có lẽ trước đây tôi chẳng thể nào có được công ty. Nhưng tôi vẫn dối lòng mà nhắn lại cho cô ta. Công ty chúng tôi khá bận, con cái cần nhiều sự chăm sóc. Nếu cô buồn, tôi sẽ mời cô ăn cơm. Sau khi gặp phải bức tường trong con đường làm lại từ đầu, tôi bắt đầu điều tra kỹ về Hân Hân. Hóa ra, những căn nhà mà cô ta nói có, tất cả đều là của chồng cô ta. Hân Hân đầu năm này kết hôn với chồng, Nhân Tuấn. Gần đây, họ đang chuẩn bị cho đám cưới. Tôi ban đầu định, đột nhiên ly hôn rồi cưới tôi, có thể tôi sẽ nhận được không ít lợi ích. Nhưng vì đó là tài sản trước hôn nhân của Nhân Tuấn, nên tôi phải suy nghĩ lại. Nếu Nhân Tuấn chết đi thì tốt biết bao. Hân Hân sẽ có thể nhận được phần lớn tài sản của anh ta. Ý nghĩ này thoáng qua trong đầu, tôi đã đổ mồ hôi lạnh. Tôi gắng gượng kiềm chế những ý nghĩ ghê tởm trong lòng. Nhưng cuối cùng tôi vẫn không thể cưỡng lại và tìm hiểu về gia đình Nhân Tuấn. Hóa ra bố mẹ anh ta đã qua đời. Nếu vậy, chỉ cần Nhân Tuấn chết, Hân Hân thậm chí có thể nhận được toàn bộ tài sản. Tôi cảm thấy mình điên rồi, vì không thể vượt qua ranh giới đó. Mọi chuyện đã bị gác lại một thời gian. Tuy nhiên tôi vẫn không ngừng điều tra Nhân Tuấn và Hân Hân, cho đến khi tôi phát hiện ra một người tên Quách Giang. Ngày hôm đó tôi hẹn Hân Hân đi ăn. Khi nhắc đến liệu có ai trước đây từng thích Hân Hân không, tôi không ngờ cô ta có một quá khứ tình cảm khá phong phú. Khoảng 10 mấy người, và phần lớn trong số đó là từ thời trung học. Sau đó, cô ta mới bắt đầu nói về Quách Giang. Lần đầu tiên tôi thấy biểu cảm như vậy trên mặt Hân Hân. Đó là một sự chán ghét, một sự căm phẫn và sợ hãi. Nhưng khi tôi tiếp tục hỏi về Quách Giang, cô ấy lại im lặng. Cô ấy giả vờ nói đừng hỏi nữa, còn giả vờ như không có chuyện gì, khiến tôi nổi da gà khắp người. Thật ghê tởm, nhưng cô ấy vẫn giả vờ trong sáng. Xin lỗi nhé, tôi quen rồi với nghề nghiệp này. Tôi chỉ có thể cười gượng, nhưng tôi chẳng còn lòng dạ nào để ăn uống nữa. Tôi cứ mãi suy nghĩ liệu có đáng không. Vì một món tiền bất chính mà tính toán, giống như một con chuột trong cống, đầy bóng tối và mưu mô. Nhưng khi nhìn thấy gương mặt tiều tụy của vợ, tôi lại không nhịn được mà bắt đầu lên kế hoạch. Một khi đã bắt đầu, không thể quay lại. Tôi bắt đầu hẹn hò và lên giường với Hân Hân. Điều này khiến tôi cảm thấy rất yếu đuối, không chỉ vì tôi phản bội vợ, phản bội hôn nhân, mà còn vì lên giường với một người phụ nữ không có học thức, chưa từng trải, chẳng biết gì. Một lần, cô ta thấy tôi trong xe, đang đọc cuốn Nhân gian ít tử. Thật không ngờ, cô ấy lại đọc nhầm nhân gian thành câu nân. Thật buồn cười. Khi tôi đề nghị ly hôn với vợ, cô ấy rất bình tĩnh, nói em đã biết anh ngoại tình rồi, chỉ là em đang chờ anh tự thú. Tôi nhìn cô ấy gắng gượng không rơi nước mắt, lòng tôi trong khoảnh khắc vỡ vụn thành từng mảnh. Vợ ơi, em tin anh sẽ sớm quay lại như xưa mà. Nhưng tôi không dám thừa nhận với cô ấy. Kế hoạch của tôi là chỉ để cô ấy đợi thêm một chút nữa. Nhân Tuấn có rất nhiều nhà, việc lấy được 1-2 căn rất dễ dàng. Tôi biết điều này làm tổn thương cô ấy. Nhưng vì cô ấy, vì con cái, vì gia đình này, nó xứng đáng. Sau khi ly hôn, tôi nhanh chóng triển khai kế hoạch để có được những tài sản đó. Nhân Tuấn phải chết, nhưng tôi không thể tự tay giết anh ta. Kẻ điên Quách Giang là công cụ tuyệt vời cho việc này. Hắn ta cuồng mê Hân Hân. Chỉ cần Hân Hân cho hắn một chút xíu hy vọng, hắn sẽ làm bất cứ điều gì vì cô ấy. Còn việc Quách Giang giết người, tôi nghĩ hắn sẽ tự tìm ra cách. Vì vậy, tôi bắt đầu thúc giục Hân Hân và yêu cầu cô ấy ly hôn nhanh chóng. Cùng lúc, tôi vô tình nhắc đến Quách Giang trước mặt cô ấy. Phương án đã đưa ra rồi, liệu người phụ nữ tham lam này sẽ lựa chọn thế nào? Chỉ đơn giản là ly hôn với Nhân Tuấn, hay cô ấy sẽ thúc giục Quách Giang giết anh ta? Tôi không biết,
tôi chỉ có thể tiếp tục ám chỉ. Một thời gian sau, Hân Hân vẫn chưa có hành động gì. Giết người hình như vẫn là một chuyện quá khó khăn. Dần dần tôi không còn để tâm đến việc này nữa. Tôi bắt đầu tính toán từ những hướng khác. Ngày hôm đó, tôi đến gian hàng trái cây của vợ. Khi tôi chuẩn bị nói chuyện với cô ấy một chút, điện thoại đột nhiên vang lên không ngừng. Khi nhìn vào, tôi thấy là Hân Hân gửi tin nhắn. Cô ấy nói gaxi nhà cô ấy hỏng rồi. Hỏi tôi có thể đến sửa giúp không? Thật nực cười. Tôi đâu phải người làm việc vặt cho cô ấy. Ngay sau đó, Hân Hân lại nói chuyện đã gần xong rồi. Nhìn thấy tin nhắn, tôi vui mừng khôn xiết. Thì ra cô ta đã hiểu ý tôi rồi. Cô ta không ngu ngốc như tôi tưởng. Nhưng khi ngẩng đầu lên, tôi thấy vợ tôi đang đỏ hoe mắt. Lúc đó tôi biết cô ấy lại hiểu lầm rồi. Vợ ơi, em nghe anh nói. Tôi đã thành công, chúng ta sẽ sớm tái hôn thôi. Anh đã hứa với em mà. Cô ấy giận dữ, lật đổ gian hàng trái cây. Làn trái cây văng đầy mặt tôi cắn răng kiềm chế, không để mình khóc. Quay người chạy đi. Chờ đấy, vợ ơi, anh sẽ để em sống một cuộc sống tốt đẹp. Chỉ cần anh mang tiền về và đặt trước mặt em sẽ hiểu tất cả những gì tôi đã hy sinh. Tôi làm theo lời Hân Hân nói, lấy chìa khóa từ dưới thảm cửa nhà cô ấy, mở cửa vào trong. Trong nhà của thật có mùi gaxi. Thực ra tôi chưa bao giờ đến đây. Tôi nhìn xung quanh một lượt. Quả thật là một ngôi nhà đẹp. Chỉ cần nghĩ đến việc ngôi nhà này sẽ thuộc về tôi không khỏi cảm thấy phấn khích. Con cái sẽ ở phòng này, vợ chồng tôi sẽ ở phòng kia, còn làm thêm một phòng sách nữa. Ha ha, tôi thật xấu hổ vì những suy nghĩ của mình. Dường như tôi đã không còn cái dáng vẻ tự tin, đầy sức sống như trước nữa. Tôi vào bếp kiểm tra, nhưng không phát hiện ra vấn đề gì. Đột nhiên, có người từ phía sau siết chặt cổ tôi. Ai đây? Hắn muốn giết tôi. Tên mập, là tên mập. Quách răng, cái tên này vụt qua trong đầu tôi. Tôi nhìn thấy chiếc giường mới trong phòng đối diện. Đó thật là một chiếc giường đẹp. Ha ha, hóa ra là thế. Sức lực tôi càng lúc càng yếu dần. Tầm nhìn cũng trở nên mờ dần. Vợ ơi, tôi không thể quay lại nữa rồi.